Khi các bạn kiểm tra nhiên liệu xăng đầy đủ, đường dẫn xăng vào ca không bị tắc, tình trạng của xe vẫn bị hộp ga tắt máy thì các bạn sẽ kiểm tra đến lửa cao áp và buji của xe. Các bạn sẽ tháo mở tàu buji ra khỏi dây cao áp này, các bạn sẽ đè hoặc đạp để kiểm tra lửa cao áp nha. Mình kiểm tra lửa cao áp của xe thì vẫn nét đều và khỏe. Tiếp tục các bạn sẽ kiểm tra buji.